Bạn có một chú chó lúc nào cũng dư thừa năng lượng, chạy nhảy không ngừng và đôi khi phá phách khắp nhà. Đã đến lúc cho chúng một thử thách thật sự. Ngoài chạy bộ, ném bóng hay kéo co, có một dạng bài tập đang được cộng đồng huấn luyện chó trên toàn thế giới đánh giá cực kỳ cao, đó chính là floorball. Chỉ với một cây gậy ngắn, gắn dây và mồi giã, bạn sẽ tạo ra những màn rượt đuổi, bật nhảy, xoay chuyển liên tục. Chó của bạn được đốt cháy năng lượng toàn thân, rèn luyện phản xạ và trí não cũng được kích thích tối đa. Tin tôi đi, chỉ 15 phút với floorball, chó nghịch ngợm của bạn sẽ mệt rã rời, nhưng cực kỳ vui vẻ và hạnh phúc. Floorball, giải pháp đơn giản, an toàn, đó là bí quyết biến năng lượng hoang dã thành sự gắn kết tuyệt vời cho bạn và cuốn tinh.